cuộc đời vô thường, thân người hết sức mong manh dễ mất. Chỉ một hơi thở dừng lại không tiếp nối, thì dù muốn hối cải tu sửa cũng không còn kịp nữa. Khi ấy thì trên chốn dương gian phải cam chịu tiếng xấu ngàn năm. Cho dù con thảo cháu hiền cũng không thể thay ta rửa sạch. Lại dưới cõi u minh ắt phải trầm luân ngàn kiếp trong địa ngục cam chịu nghiệp báo. Cho dù là các vị thánh hiền hay Phật, Bồ Tát cũng không thể dẫn dắt cứu ta ra khỏi. Ôi, như thế có thể nào không sợ được sao? Điều quan trọng thứ ba là phải phát tâm tu sửa thật dũng mãnh. Người đời đa phần không thể tu sửa lỗi lầm là vì cứ quen theo nếp cũ mà sa đọa. Chúng ta cần phải phấn chấn mạnh mẽ vươn lên, không được phân vân trì trệ, không được chậm trễ dùng dằng. Đối với lỗi nhỏ nhặt phải xem như bị gai đâm vào thịt, cần nhanh chóng lấy ra. Đối với lỗi nặng nề nghiêm trọng phải xem như bị rắn độc cắn vào ngón tay, lập tức chặt bỏ không chút chần chừ. Đó là nói đến lợi ích của sự phát tâm dũng mãnh, nhanh chóng như sấm chớp, như gió mạnh. Phát khởi đầy đủ 3 tâm niệm như trên, biết khổ thẹn, biết sợ sệt lỗi lầm và quyết tâm tu sửa thật dũng mãnh, thì mỗi khi mắc phải lỗi lầm liền sửa đổi được ngay. Ví như lớp băng mùa xuân gặp ánh mặt trời, lo gì không tan chảy. Tuy nhiên, lỗi lầm xấu ác của con người có thể theo nơi sự việc biểu hiện mà tu sửa, cũng có thể dựa trên sự suy xét đạo lý mà tu sửa, lại cũng có thể ngay từ trong tâm ý mà tu sửa. Mỗi phương cách tu sửa như vậy đòi hỏi công phu khác nhau, mà hiệu quả cũng khác nhau. Chẳng hạn như ngày trước thường giết hại sinh mạng, nay giữ giới không giết hại. Hoặc như ngày trước thường nóng giận, nay cố ngăn giữ không còn nóng giận. Những sự tu sửa như thế là theo nơi sự việc biểu hiện mà tu sửa. Tu sửa theo cách như vậy là cố sức kiềm chế sự việc đã biểu lộ ra bên ngoài, nên thật hết sức khó khăn. Nhưng cội gốc của những lỗi lầm ấy rốt cuộc vẫn còn nguyên đó, trừ bỏ nơi này lại nảy sinh nơi khác. Thật không phải phương cách đốt tráo để tu sửa triệt để mọi lỗi lầm. Người khéo léo hơn trong việc tu sửa lỗi lầm thì khi sự việc còn chưa biểu lộ ra bên ngoài đã sớm suy xét đạo lý của sự việc ấy. Chẳng hạn như đối với việc giết hại sinh mạng, liền suy xét theo đạo lý rằng trời đất luôn có đức hiếu sinh, muôn loài đều tham sống sợ chết. Này ta giết hại loài vật để nuôi dưỡng thân mình, làm sao có thể tự thấy an ổn trong lòng. Hơn nữa, con vật bị giết kia đã bị đâm chém cắt xẻo, rồi lại bị cho vào nồi nước sôi chảo dầu nóng, đau đớn thống khổ thấu tận xương tủy. Ta lại dùng thân xác nó để nuôi dưỡng mình, dẫu có bày ra thành trăm món ngon lạ, ăn qua khỏi miệng cũng đều tiêu mất. Trong khi đó, chỉ cần canh rau đơn sơ cũng đủ no bụng. Vì sao phải giết hại sinh mạng của muôn loài, làm tổn hại đến phước đức của mình? Lại suy xét đến việc hết thảy muôn loài có máu thịt, khí chất, cũng đều có linh tính, tri giác. Đã có linh tính, tri giác thì đối với loài người chúng ta cũng là cùng một bản thể. Này tự thân ta đã không thể tu tập thành bậc chí tôn chí đức để muôn loài phải tôn kính, gần gũi, nương cậy ta, lẽ nào lại còn xuống tay giết hại sinh mạng của chúng, khiến chúng phải đem lòng oán hận căm thù ta, không sao nói hết. Suy xét được thấu đáo những điều như thế, thì khi nhìn thấy món ăn do giết hại mà có, ắt phải hết sức đau lòng, không thể nào nuốt trôi qua khỏi cổ. Hoặc như trước đây vốn thường nóng giận, liền suy xét rằng đối với người có chỗ cư xử kém cỏi chẳng bằng ta, xét về tình thì nên khởi lòng thương xót họ mới đúng. Đối với người làm việc trái lý lẽ xúc phạm ta, thì đó là sai trái của họ, nào có liên quan gì đến ta.
Nghĩ như thế thì thấy thật không có gì để giận dữ cả. Lại suy xét rằng trong thiên hạ chẳng có bậc hào kiệt nào lại tự mãn, luôn cho mình là đúng. Cũng không có học thuyết nào dạy ta oán ghét người khác. Công hạnh có điều chưa đạt được đều là do phước đức tự thân ta chưa tu tập đúng mức, chưa đủ cảm hóa người khác. Ta cần phải lấy những điều đó để tự phản tỉnh, suy xét về bản thân mình. Như vậy thì khi có người đến phỉ báng làm nhục, liền xem đó như sự cọ xát, rèn luyện giúp đá thô thành ngọc quý. Như thế ắt phải vui mừng đón nhận, làm sao có thể nổi giận. Hơn thế nữa, nếu ta bị phỉ báng mà không nổi giận, thì những lời xúc phạm ấy dù có nhiều đến đâu cũng chỉ như kẻ đốt lửa giữa khoảng không, rốt cuộc cũng phải tự liệm tắt. Bằng như nghe lời phỉ báng mà nổi giận, thì cho dù hết lòng khéo léo biện bạch, cũng chẳng khác nào con tầm mùa xuân nhả tơ làm kén, ngày càng tự trói chặt lấy chính mình. Như vậy, sự nóng giận chẳng những là vô ích mà còn gây hại nữa. Đối với hết thảy những lỗi lầm xấu ác khác, cũng đều dựa theo đạo lý mà suy xét như thế. Nếu sự suy xét đạo lý đã được rõ ràng sáng tỏ, thì mọi lỗi lầm xấu ác đều sẽ tự chấm dứt. Thế nào là tu sửa lỗi lầm ngay từ trong tâm? Đó là tự xét rằng lỗi lầm xấu ác của con người có vô số nguyên nhân, nhưng hết thảy đều do tâm tạo tác. Nếu trong tâm mình an nhiên bất động, thì lỗi lầm dựa vào đâu mà sinh khởi? Người tu học phương pháp sửa lỗi này đối với những lỗi lầm xấu ác như háo sắc, tham danh, tham tiền của, dễ nóng giận, vân vân, không cần thiết phải truy đuổi tìm kiếm đối trị từng loại. Chỉ cần một lòng chuyên chú làm thiện, lúc nào cũng duy trì ý niệm chân chánh, thì bao nhiêu ý niệm tà vậy xấu ác sẽ tự nhiên không thể khởi lên làm ô nhiễm. Ví như khi mặt trời rực sáng giữa không trung, các loại yêu ma quỷ quái thảy đều trốn mất. Đây là phương pháp sửa lỗi chân truyền tinh tế nhất. Mọi lỗi lầm đều do tâm tạo tác, nên cũng do nơi tâm mà sửa đổi. Ví như việc đốn trừ loài cây độc, phải trực tiếp chặt phá ngay vào gốc rễ, đâu cần phải đốn tỉa từng cành nhánh, ngắt bỏ từng chiếc lá. Nói chung thì phương pháp đối trị lỗi lầm ngay từ trong tâm là vượt trội và hiệu quả hơn hết. Đang khi tu tập giữ tâm thanh tịnh, nếu trong tâm vừa khởi động niệm xấu ác, liền tức thời rõ biết rồi thì niệm xấu ác đó liền tự nhiên không còn nữa. Bằng như chưa đủ sức để tu tập theo phương pháp trị tâm, thì nên dùng phương pháp suy xét rõ ràng theo đạo lý để trừ bỏ lỗi lầm. Nếu vẫn chưa đủ sức dùng phương pháp suy lý, thì nên dùng phương pháp đối trị theo sự việc sai trái đã biểu hiện. Nếu như sử dụng phương pháp trị tâm cao nhất, đồng thời kèm theo những phương pháp còn lại, như vậy cũng chẳng có gì sai lầm. Nhưng nếu chỉ biết sử dụng những phương pháp kém hiệu quả mà không biết đến phương pháp vượt trội hơn, thì thật là khờ dại. Cho nên khi phát nguyện sửa đổi lỗi lầm xấu ác, thì giữa nơi sáng rõ nên cầu được bạn tốt nhắc nhở, ở chỗ u tối khuất lấp nên nguyện có quỷ thần soi xét chứng minh. Hết lòng sám hối những tội lỗi đã qua, ngày đêm không chút giải đãi buông lung, trải qua 1 tuần, 2 tuần, cho đến 1 tháng, 2 tháng, 3 tháng, ắt phải có hiệu quả ứng nghiệm. Chẳng hạn như cảm thấy tinh thần điềm nhiên, thư thái khoáng đạt, hoặc cảm thấy như trí tuệ khai mở, hốt nhiên sáng suốt, hoặc có những lúc rơi vào cảnh rối ren phiền nhiễu, nhưng cảm xúc, suy nghĩ đều suốt thông không vướng mắc, hoặc có những lúc gặp kẻ oán thù nhưng có thể bình tâm đổi giận làm vui, hoặc mơ thấy nôn mửa ra vật đen tối, hoặc mộng thấy các bậc hiền thánh ngày trước hiện đến dắt dẫn ân cần,
hoặc mơ thấy mình đi lại nhẹ nhàng trên hư không, hoặc mộng thấy những thứ như cờ phướng, lòng quý, đủ mọi cảnh tượng thù thắng tốt đẹp. Hết thảy những điều như thế đều là biểu hiện của việc đã dứt trừ được lỗi lầm xấu ác. Tuy nhiên, không được bám chấp vào những thành tựu như thế mà vội khởi tâm cao ngạo tự mãn, vì như thế sẽ ngăn trở ta không thể tiến bộ thêm nữa. Xưa có người tên Cự Bá Ngọc, khoảng năm 20 tuổi, đã thấy rõ được những lỗi lầm xấu ác trước đây của mình và dứt trừ sửa đổi được hết thảy. Sang đến năm 21 tuổi mới biết những sự hối cải trước đây của mình thật ra vẫn chưa dứt hết được lỗi lầm. Sang năm 22 tuổi thì ông nhìn lại năm 21 tuổi, quan sát những việc đã qua như trong giấc mộng, lại tiếp tục sửa lỗi. Cứ như thế năm này sang năm khác, ông vẫn kiên trì tuần tự sửa lỗi. Cho đến năm 50 tuổi vẫn còn nhìn lại, thấy được lỗi lầm của năm 49 tuổi. Việc học sửa lỗi của người xưa là như thế. Chúng ta đều là những kẻ phàm tục tầm thường, những điều lỗi lầm xấu ác tích tụ dẫy đầy không kể xiết. Thế mà khi nhìn lại những việc đã qua, lại thường chẳng thấy được lỗi lầm chi cả. Ấy là bởi tâm mê muội nên mắt bị che mờ. Tuy nhiên, con người khi lỗi lầm xấu ác quá sâu nặng cũng có những biểu hiện có thể thấy được, chẳng hạn như tinh thần u ám, bế tắc, nói trước quên sau, hoặc không duyên cớ gì nhưng trong tâm vẫn thường phiền não bực dọc, hoặc đối diện với người hiền lương quân tử thì cảm thấy hổ thẹn ngượng ngùng, hoặc được nghe những lời bàn luận chân chánh nhưng lại không vui thích, hoặc thường bị rơi vào cảnh làm ơn mắc oán, hoặc đêm nằm mộng thấy những chuyện điên đảo trái nghịch. Nếu nặng nề quá, có thể sinh ra nói năng lộn xộn, tâm thần bất định. Hết thảy những điều như vậy đều là biểu hiện của việc làm xấu ác. Nếu thấy có một trong những biểu hiện như thế thì phải lập tức phát tâm mạnh mẽ phấn chấn, quyết lòng dứt bỏ lỗi cũ, dựng xây đời mới. Mong sao người nghe, người đọc hiểu đúng được những điều như trên để không tự dối mình. Kinh dịch nói: nhà nào tích chứa điều lành ắt có thừa niềm vui. Thuở xưa, một người họ Nhan mang con gái gả cho Thúc Lương Hột, vì xét thấy tổ tiên nhiều đời của ông này từng tạo nhiều phước đức, do đó tin chắc rằng con cháu về sau ắt phải được hưng thịnh tốt đẹp. Xin được nói thêm, Thúc Lương Hột về sau sinh ra một bậc thánh nhân, chính là Đức Khổng Tử. Đức Khổng Tử khi ngợi khen vua Thuấn là bậc đại hiếu có nói rằng: tông miếu tổ tiên được thờ kính, con cháu nhiều đời gìn giữ phước lành. Những lời như thế đều là sự luận giải rốt ráo rõ ràng. Nay ta lại thử đem những chuyện có thật đã qua để chứng minh cho lập luận này. Quan thiếu sư họ Dương, tên Vinh, quê ở huyện Kiến Ninh. Huyện này nay thuộc tỉnh Phúc Kiến. Tổ tiên nhiều đời làm nghề chèo thuyền đưa người sang sông để sinh sống. Gặp lúc trời mưa lâu, nước sông suối dâng cao, dòng chảy rất xiết, cuốn trôi cả những vùng dân cư. Người chết đuối cứ theo dòng sông mà trôi xuống. Những thuyền khác đều tranh nhau vớt lấy tài sản quý giá trôi trên sông. Chỉ riêng ông Cố và ông nội của thiếu sư, hai người đều hết sức lo việc cứu người, hoàn toàn không vớt lấy một chút tài vật nào. Người trong làng đều cười chê họ là ngu dại. Đến khi cha của thiếu sư ra đời, gia đình dần dần khá giả lên. Bỗng có vị thần hóa hình thành một đạo nhân đến bảo người nhà rằng: tổ phụ các người có âm đức lớn, con cháu sẽ được giàu có vinh hiển, nên cải táng mộ tổ phụ vào chỗ đất này. Nói rồi chỉ cho một chỗ đất. Người nhà y theo chỉ dẫn của đạo nhân mà cải táng. Chỗ ấy sau này các thầy địa lý đều gọi là Gò Bạch Thố.
Về sau sinh ra thiếu sư, còn nhỏ tuổi đã thi cử đỗ đạt, làm quan tước vị lên đến tam công. Ông cố và ông nội của thiếu sư đều được triều đình truy tặng quan tước như vậy. Con cháu về sau đều được hưng thịnh tốt đẹp, cho đến nay vẫn còn nhiều người hiền đức. Buông. Thế gian này điều gì là khó làm nhất? Phải chăng là nếu giữ thứ mà ta vẫn hằng say đắm, yêu thích không rời? Đã trót mê say điều gì thì lòng tự dưng sinh ràng buộc, tay níu chặt, tâm lo sợ quẩn quanh. Nghĩ đến ngày rời xa, lòng bỗng khổ đau tiếc nuối muôn trùng. Chung quy cũng vì bản ngã sâu dày, tập khí nhiều đời thích thâu nhận vào, chứ chưa từng nghĩ đến xả ly lìa bỏ. Thường nhân sinh mộng mị, cũng có buông bỏ xa rời, nhưng không phải tự thân chủ động xa lìa, mà là bất lực nắm níu cho tới khi sức cùng lực cạn, thống khổ không thể giữ thêm. Khi ấy mới đành lòng buông xuôi chấp nhận. Cũng là buông bỏ, nhưng tâm thế khác nhau. Một đằng tự buông, và một đằng buộc phải bỏ. Tất nhiên, hệ lụy và khổ đau cũng khác nhau nhiều. Có khi nào ngồi lại thành thật với chính mình, ngẫm nghĩ xem những gì ngày xưa ta từng say đắm, giờ còn lại gì? Nếu không là những đống tàn tro ký ức, chẳng thể gợi thành lời. Nếu không là những tủi nhục triền miên của những kiếp đời lên đên phần mòn, còn gì nữa nếu không là những vết thương tích yêu thương đã cũ? Tâm hồn nhạt màu vẫn đau đáu mơ về một chân trời hạnh phúc mai sau. Những năm tháng thời gian, những cảm xúc sâu xa và những ước vọng cấu cào gom nhặt hết những tháng ngày hạnh phúc hoặc khổ đau, rồi dệt nên những ảo tưởng đời người. Mình mơ trong mơ, và chưa bao giờ dù là một sát na sống cho trọn lòng với thực tại. Người quên mất con đường, quên mất chốn về, quên đi những nước mắt đại dương vẫn ngày đêm nhấn chìm nhân sinh trong khổ nạn. Và ta chưa thật sự thương mình. Hóa ra ta mới là một chúng sanh đầy khổ nạn cần cứu vớt hơn bao giờ hết. Ta chưa cứu nổi mình thì cứu nổi ai? Những thứ ngày xưa ta đắm say, giờ thành trần ai khói bụi bên đường. Gió thổi qua, hạt trần ai bay xa tít mù khơi vạn dặm. Chỉ còn lại mình ngồi ôm đống tro tàn ký ức. Qua muôn kiếp diệt sinh, bao giờ ta chưa giật mình tỉnh thức, thì ngày ấy vẫn còn chìm trong những mong manh, cuồng vội, lưng chừng. Mưa đường trần dầm về qua từng kiếp diệt sinh, bụi đường hoen phai đi màu áo bạc vô thường. Một mai người hành giả tỉnh giấc phù hoa, đưa tay hứng giọt tịnh thủy cam lộ, gột rửa hết những đoạn trường mỏi mệt. Rồi thì ta là ai đây, giữa những bộn bề mất được? Giọt nắng bên trời nào rơi rụng giữa hư không? Bình yên trong giây phút này ở đây. Đã hơn một lần tự mình vấn hoặc, đợi chờ có còn là niềm hạnh phúc khi thân ở đây, mà tâm thổn thức hướng đến một chốn xa nào. Lề lối tư duy bạc màu sờn rách, ngày mai sẽ ổn, hoặc ngày mai mọi thứ sẽ tốt đẹp thôi, là một lối tư duy thiếu trách nhiệm, chênh vênh và phụ thuộc vào định mệnh luận, được nuôi dưỡng trên cơ sở một cái tôi yếu mềm, đáng thương và đầy tự phụ. Ai
đã từng chờ một người nơi xa mới biết nhung nhớ cấu cào bình an nhiều bao nhiêu, và ai đang mong một ngày mai tương lai tốt đẹp mới hiểu được những vết hằn sâu thất vọng, chán chường ngao ngán giường nào. Ấy vậy mà chúng ta lại vẫn thích hy vọng, đợi chờ, ngây thơ đặt mình vào trò chơi sinh mệnh, được mất có không, như một cách tìm cầu sự cứu rỗi, niềm an ủi vỗ về, cơ hồ như ru ngủ mình cho qua những ngày tháng khổ đau mộng mị. Ngày mai có chắc sẽ tốt đẹp hơn, hay ngày càng tồi tệ hơn, khổ đau nhiều hơn như thế? Nếu không thể chắc được ngày mai sẽ xảy đến chuyện gì, thì sao không sống hết lòng và bao dung với hiện tại? Đừng chờ tới ngày mai, phải ổn ngay bây giờ, vì chúng ta đang sống trong chính những giây phút hiện tại, giây phút đẹp thiên thu. Đẹp là vì duy nhất, thiên thu vì ta đã có mặt và sống đẹp và trọn vẹn với chính mình. Dù hiện tại có đang ngập ngụa trong vũng lầy của lo sợ, đau thương, thì hãy nhớ rằng đây không phải là điểm cuối cùng hay sự kết thúc. Mọi thứ đến đi không hề vô cớ. Khổ đau, mất mát chẳng phải đã dạy cho ta rất nhiều bài học làm người sao? Cuộc đời suy cho cùng không có gì đáng sợ. Thứ đáng sợ nhất chính là ảo tưởng về một nỗi sợ hãi chưa được nhận diện, về hình hài chân thật của khổ đau. Ta vẫn còn một hành trình dài phía trước. Dù ngày mai có ra sao thì cũng đừng lo sợ. Ta phải ổn ngay bây giờ. Điều tử tế mãi còn. Người trong thiên hạ lấy mốc 100 năm là hạn định, nhưng mức trung bình của một đời người vào khoảng 70-80 năm. Tới lúc ấy rồi thì ai cũng đến đi theo lẽ đời hư ảo. Thời hoa niên tung bay khắp năm châu bốn bể, học hỏi, đào luyện bản thân và khám phá thế gian nhiều biến động, nhưng cũng rất tươi tắn lạ kỳ. Đến lúc trung niên bắt đầu học cách dừng lại, chiêm nghiệm lẽ vi diệu của cuộc đời, nội tâm hướng vào trong và bắt đầu sống hòa hợp với vũ trụ, nhân sinh. Lão niên bắt đầu rệu rạo, sinh mạng như lá mùa thu, xác xơ và lung lay trước gió, chỉ chờ ngày nhân duyên sinh mệnh chấm dứt, lại trở về cội nguồn đất mẹ, theo vòng quay sinh diệt của đất trời mà luân hồi trong muôn ngàn biểu hiện có, không. Tâm thái lúc giờ đây đã học được cách dần buông bỏ mong cầu. Đôi bàn tay bắt đầu biết cho đi những gì đã từng chấp thủ. Vào lúc 7-8-90 ấy, trên đầu già thật rồi, vô thường lão tử không còn gửi thư thăm hỏi, mà đã đến ôm sát cạnh bên. Hãy thử ngẫm vào giây phút ra đi ấy, những người ta đã yêu thương, những ai đã từng thù hận, những điều trân quý, những thứ phấn đấu cả đời đạt được, rồi có nghĩa lý gì không? Đứng một bên bất lực mà nhìn lại xác thân tứ đại của mình đang nằm lạnh lùng kia, cùng những người quen biết vây quanh, từ sâu trong tâm khảm họ đang khóc thương hay trách móc. Vào phút giây ấy, thứ mà người ta nhớ đến nhau nhất là gì nếu không là sự tử tế? Một đời duyên phận, 5 tháng bình yên, hạnh phúc sẽ chia cùng nhau trên một đoạn đường ân nghĩa. Nếu ai đó khóc thương cho sự ra đi của mình, thì ít nhất với họ, mình đã sống tốt đẹp. Giá trị cả đời người đong đo bằng những điều mà người ta đã làm cho người khác và sự cống hiến dành cho cuộc đời này. Ta đã làm gì để giúp đỡ và cứu vớt được cho ai?
hay chỉ là mang đến khổ đau, bức bách và ác cảm cho kẻ khác? Có những người tuy đang sống giữa cuộc đời này, nhưng khi ai đó chỉ nghe đến tên thôi đã người giật mình sợ hãi, thấy dáng hình tim họ lập tức nhói đau. Để cho đến cơ sự này, đến đi của ta cũng chẳng còn ý nghĩa. Mấy mươi năm chỉ là tồn tại, chứ chưa thực sự sống đúng nghĩa sinh mệnh con người. Ra đi, dù là trong tình thương thanh thản hay trong sự hối tiếc dày vò, tất cả tùy thuộc vào nhân sinh đối đãi, phương cách mà người ta chọn lựa thương nhau. Một đời sống tận tụy dâng tặng yêu thương, sự tiếp nối bao giờ cũng lấp lánh và sáng ngời, dù có đi đến cõi giới nào chăng nữa. Bình yên đến trong mỗi sớm mai, an lành đi trong từng chiều tối. Người cũ, trà cũ, ký ức cũng nhạt nhòa. Sai lầm lớn nhất của chúng ta là nếu giữ quá nhiều ký ức khổ đau và nhớ những sai lầm thuộc về quá khứ. Ai đi ngang qua cõi sinh tử này cũng chất lên mình bao buồn thương khổ hận. Nếu cõi nhân sinh không hỉ nộ ái ố ưu sầu, thì hẳn ta bà đã hóa thành đất thiện cõi tình. Ngẩng đầu nhìn xuân thu, thời gian đã trôi đi biền biệt. Người cũ ngày xưa cũng mấy bận cách biệt tương phùng. Vừa mới gặp nhau, chớp mắt một cái đã thành người cũ. Gió lay hoa rụng, chẳng thể hạn định sớm chiều. Lòng người đổi thay, cớ gì lòng sinh sầu muộn. Người ta hay ví nhân sinh như một tách trà, đậm nhạt tùy duyên đối đãi. Trà xanh, nước tịnh, tâm lặng mới thấy được lý thiện. Lá trà qua bao cơn nắng trận mưa, hấp thụ linh khí linh thiêng của trời đất mà kết thành tinh chất. Chịu sự đau đớn khổ cực từ cắt xẻ rang xay, nhào nặng mới nên hình. Nằm trong bình lại chịu sự nung nấu của nước nóng để rũ hết mọi tinh chất vẹn nguyên vốn đã từng vay mượn từ núi cao rừng thẳm. Dòng nước xanh biếc cuối cùng trong vắt thấu tận đáy ly. Hương trà ngát hương bốc lên cúng dường 3000 thế giới. Vị trà đậm đặc tinh khôi tiếp tục luân chuyển đi vào huyết quản, đánh thức chân tâm tinh anh, tỉnh thức nhiệm màu. Cái hay của lá trà là cho đi và không lưu giữ. Cho đi hương vị tỉnh thức sự đời, không lưu giữ lại những ký ức kiếp người dù tươi đẹp hay nhiều buồn tủi. Cả một vòng đời mộc mạc giản đơn, hương thơm bay cao, còn xác thân khi hết duyên bỏ lại đời chẳng vướng bận. Trà đã cũ, ký ức cũng nhạt nhòa. Cái gì cần buông xuống thì nên buông xuống. Nhớ nhiều chấp nhiều chỉ làm chướng ngại cho hạnh phúc khởi sinh. Thế nên dân gian mới truyền nhau về bát canh mạnh bà, về một thứ vong tình tửu. Uống cạn một vốc tửu vong tình, nhân gian có thể rũ bỏ hết mọi ký ức khổ đau mà sống một đời tái sinh trong thanh thản. Trà không thể làm người ta quên đi quá khứ, nhưng lại giúp ta thức tỉnh hiện thực sống động đời mình. Sống tỉnh thức với khổ đau, âu cũng là một loại hưởng thụ cao xa trong nhà Phật. Ta không cần vong tình tửu để tìm quên. Cái ta cần là sự thức tỉnh như vị của thiền trà mang lại. Thiền ngữ có câu: thủy cấp bất nguyệt lưu. Ánh trăng sáng tỏa in bóng xuống dòng sông. Dòng nước dù có cuồn cuộn chảy trôi, nhưng cũng không thể làm trôi bóng trăng đi được. Tìm ánh trăng của đời mình,
luyến tiếc gì những thứ của ngày xưa. Người đã cũ không thể lưu giữ, trà đã cũ chẳng thể đậm thêm. Ký ức buồn đau rồi cũng chỉ là ký ức. Bên cửa thiền, hoa rơi hòa vào ánh trăng vàng óng ánh. Bây giờ và nơi đây, người cũ, trà cũ, ký ức cũng nhạt nhòa. Trải hoa hồng trên mỗi bước chân đi. Hãy kể ra xem, đã bao nhiêu lần chúng ta phải kìm nén những giọt nước mắt để đi qua những tháng ngày khổ đau, tuyệt vọng. Nếu một ngày mọi thứ dường như quay lưng lại với chúng ta, khi bầu trời không còn trong xanh và những đôi mắt thế gian nhìn ta không còn độ lượng, con đường có đóng lại và ta có nên tiếp tục bước đi? Nếu đã từng thản hoặc, phân vân trong trạng thái mong manh kia, thì chắc chắn ta đang đi trên con đường không có nhiều bình an và đầy hệ lụy. Lúc này, điều ta cần là phải quán chiếu chính mình để xem trên con đường này ta thật sự có đi đúng lối hay không. Có người nói, thế gian lúc ban đầu làm gì có đường, chỉ là người ta đi mãi rồi thành những con đường mà thôi. Cũng vậy, sơ tâm ban đầu làm gì có nhiễm ô, chỉ là người ta dấn sâu vào chốn bụi trần, riết rồi thành tập nghiệp khó phai mờ, lòng chất nhiều phiền não. Có những con đường trải đầy hoa cỏ dịu êm, nhưng cũng có những con đường lát đầy chông gai, vật nhọn. Có con đường đưa đến hạnh phúc và tình thương, nhưng cũng có con đường đưa đến những nẻo về tối tăm, khổ nạn. Sở dĩ ta phải đi trên con đường của mình ngày hôm nay, vì trước kia chúng ta đã tự mình chọn lựa. Không phải ai cũng may mắn đi trên đúng con đường an toàn, tốt đẹp, thanh cao. Còn lắm những người vẫn đang lạc lối triền miên giữa những ngã rẽ mờ mịt giữa chốn nhân gian, mông lung loay hoay, không tìm ra lối thoát. Nếu không may bước trên những con đường tối tăm đầy hiểm nguy như thế, hãy mạnh mẽ đứng lên rời bỏ, chọn cho mình con đường khác và tự trải hoa hồng trên mỗi bước chân đi. Cuộc đời dẫu có dài trăm năm nhưng được mấy ai, dẫu có thương cũng không thể cùng nhau suốt kiếp. Nhân sinh gặp nhau như bạn chung đường, lúc khởi đầu không cùng nhau thì trọn cuối con đường cũng đừng mong đi chung với nhau mãi mãi. Trên những hành trình tìm về cội nguồn của ánh sáng, bạn có thể quá mệt mỏi với những phù phiếm thị phi, với những não phiền danh lợi hơn thua của những trái tim đóng chặt, đôi tay nhân gian kìm siết trong những định kiến hẹp hòi. Ai đi tiếp và ai bỏ cuộc giữa chừng đều là những sự lựa chọn mà mỗi người chúng ta phải tìm cho ra lời giải đáp. Chỉ khi chúng ta đi qua bão tố mới biết tâm mình bình lặng tới đâu. Dù thế nào thì cũng hãy đứng dậy và bước đi. Nên nhớ, hầm hố chông gai chỉ nằm dưới những bước chân mình. Ta còn cả bầu trời rộng lớn thênh thang trên đầu. Hai vầng nhật nguyệt tinh khôi vẫn ngày đêm soi rọi. Trên con đường, hoa sẽ nở dưới mỗi bước chân qua. Chia ly không còn màu nước mắt. Gom nhặt hết tất cả nước mắt trong nhân gian vì chia ly, đủ làm trôi cả đại địa. Lượm lặt hết tất cả tiếc thương trong chốn hồng trần, đủ trám đầy cả khoảng không vũ trụ. Thế mới thường nghe, ba cõi biển khổ không có chốn tận cùng. Nước mắt nhân gian chẳng đặng dừng, vì từng phút giây trôi qua mỗi chúng sanh
chưa bao giờ chịu tỉnh ngộ. Ai đã từng yêu thương thật nhiều mới cảm khái được phiền não nhân gian. Ai đã từng rời xa người mình thương mới thấu tận nỗi khổ đau của sinh ly tử biệt. Từng ngày trôi qua, ôm trái tim vụn nát để tìm chốn bình an, đến khi gặp đúng người mình yêu thương, tưởng chừng hạnh phúc kia sẽ kéo dài mãi mãi. Nhưng nào ngờ, chia ly là một trong bát khổ, khiến người chia xa vừa hạnh phúc, vừa phải cam chịu sự đau đớn và dày vò. Thương mà phải rời xa, nước mắt chỉ có cất vào nỗi nhớ. Trải qua nhiều đau thương, cũng đến lúc làm người ta tỉnh ngộ rằng mình đã tham ái và mong cầu, chấp thủ quá nhiều chăng. Thương một người nghĩa là đã mở một cánh cửa đẩy mình vào biển khổ, thì cũng hãy mạnh dạn chuẩn bị cho mình tâm thế đối diện với buổi chia ly. Có tương phùng, ắt có ly biệt. Có hạnh phúc sum vầy, ắt có khổ đau chia xa vạn kiếp. Người trong nhân gian gánh trần lao nặng, oằn bước trên đôi chân cô độc. Mấy mươi năm rồi lại đi về, lòng ôm một khối tình chưa tròn chữ yêu thương, thì thần hồn phải lưu lạc giữa biển luân hồi, chỉ để kiếm tìm người của ngày xưa mộng mị. Gặp nhau thương được nhau đã là duyên phận, hết thương hết gặp cũng là do nghĩa tận duyên tàn. Thuần theo sắp đặt của nhân quả duyên khởi nghìn đời, còn hơn là dằn vặt trăm năm đau khổ vì một lời ước hẹn. Cuộc chia ly sẽ không còn màu nước mắt nếu người đi và kẻ ở chấp nhận buông tay. Cái gì của hôm qua, nếu để nó vẫn là ngày hôm qua, thì bình an và hạnh phúc. Ngày hôm nay và ngày mai vẫn sẽ đẹp, vì không bị dĩ vãng nhạt nhòa làm cho hoen ố. Chia ly không còn màu nước mắt, chia ly cũng chỉ là chia ly. Đến đi chớ có bận lòng. Bài học từ khổ đau. Tổn thương vì một ai đó cũng có nghĩa là chấp nhận cho những sai lầm của họ dày xéo lên sự tĩnh lặng và bình an của tâm mình. Khi chọn thương một người xa lạ, chính mình đã mở cánh cửa cuộc đời cho họ bước vào, thì cũng hãy dũng cảm đứng lên mà mời họ ra khỏi tâm trí mình khi có quá nhiều thương tích, khổ đau. Yêu một người không có nghĩa là phải cam chịu và thỏa hiệp với khổ đau do họ mang lại. Thương yêu là cùng nhau hàn gắn vết thương, và có thể khiến cho những ký ức khổ đau thăng hoa lên thành hạnh phúc chân thực. Nếu người mà mình chọn lựa đi cùng nhau có thể dành hết tất cả yêu thương để bù đắp lại tất cả những thiệt thòi mất mát trong những tháng năm qua, thì nên biết rằng mình đã gặp đúng người cần gặp. Mỗi người có thể có một chuẩn mực riêng để lựa chọn người thương cho mình, nhưng dẫu sao, bên cạnh một người có thể mang lại cho ta cảm giác bình an, quý giá hơn nhiều cho những tâm hồn cần được yêu thương, che chở giữa một cuộc đời vốn có quá nhiều bão tố phong ba. Khổ đau chẳng ai muốn có, nhưng nó lại là lẽ thật của cuộc đời. Càng sợ hãi trốn tránh khổ đau thì ta lại càng dễ gặp. Đi qua những ngày tháng khổ đau để học thêm những bài học lớn của đời người. Khổ đau là người thầy dạy ta biết thế nào là hạnh phúc chân thực. Bước qua một nỗi khổ niềm đau, chân trời tự do lại thênh thang rộng thêm một đội. Tha thứ được cho một thương tích của người, đường luân hồi lại lùi xa một đoạn. Khổ đau bây giờ có thể làm cho tim chúng ta bươm rách,
Nhưng sau này khi đi qua, quay đầu nhìn lại, có khi mình phải cúi đầu cảm tạ những nỗi khổ niềm đau. Có lần mình đã từng nói, nỗi buồn nào cũng đẹp, khổ đau nào cũng đều dạy bài học từ bi. Nếu mình đã thấu hiểu khổ đau là như thế nào, thì chắc chắn mình sẽ không còn muốn gây ra những khổ đau như thế cho một ai khác nữa. Đó gọi là bởi vì thấu hiểu cho nên từ bi. Và này người thương, hiện tại dầu cho đang sống trong khổ đau nhiều thế nào đi nữa, đừng sợ hãi, cứ hết lòng quán chiếu bản chất chân thật của khổ đau. Khi đã học đủ bài học về khổ đau, chúng sẽ tự rời xa để nhường chỗ cho hạnh phúc bình an có mặt. Dù đau, nhưng em cũng phải đứng lên và bước tiếp. Chân trời cao rộng phía trên, tinh khôi và trạm nhiên, tình thương vị tha vẫn còn tràn đầy nơi ấy. Rồi ta sẽ bình yên. Như một chiếc lắc đồng hồ, cuối cùng rồi cũng trở về với trạng thái tĩnh lặng. Chúng ta cũng như những đóa hoa bay, tung cánh vượt lên bầu trời cao, trải qua phong ba nắng hạn, thì cuối cùng rồi cũng đáp trở về bình yên nơi đại địa. Thời gian một kiếp người không đủ nói lên chiều dài sâu xa của đoạn đường luân hồi sinh tử. Có thể sẽ là nghìn kiếp vạn năm buồn bã lưu lạc, cũng có thể chỉ là một sát na mong manh, bỗng chốc trí tuệ sáng bừng. Những ước định đời người thường bị giới hạn trong nghịch cảnh và khổ đau. Ai có trải qua khúc đoạn trường mới có thể thấm nhuần tình thương vạn thể. Đôi khi lòng giản đơn ôm một tâm niệm thương người, chỉ cần một chút thấu hiểu, một chút từ bi, lỗi lầm lại hóa thành ánh sáng. Khổ đau ai ai cũng e ngại, dục lạc cố cản cũng lại lao vào. Người chỉ muốn phần an yên, phần đắng cay chẳng ai thay ta nhận lãnh. Ước vọng bình yên vốn dĩ chẳng khó tìm, chỉ cần lòng người chịu buông bỏ, không tranh đoạt, không mong cầu, không nắm giữ, không tạo tác. Vô sự tại đây, rỗng rang có mặt. Đâu cần phải ngửa mặt kêu trời xanh, cúi đầu tìm bậc quý nhân cứu nạn. Lâm vào nguy khó, chân dẫm đạp khổ đau, cũng là để cho ta trải nghiệm cái cảm giác đoạn trường mà ta vì vô minh đã từng gây ra cho chúng sanh suốt bao năm, dù là vô tình hay hữu ý. Không có nỗi khổ đau nào giống nỗi khổ đau nào. Mỗi đoạn đường sinh tử lại chất chứa thêm nhiều bài học trải nghiệm khác nhau, cốt để cho trí tuệ lớn thêm, đậm sâu cùng năm tháng. Thế gian có bao nhiêu chúng sanh, thì hồng trần có bấy nhiêu trải nghiệm. Ngụp lặng trong biển khổ nhân gian là nơi bắt đầu đoạn hành trình trải nghiệm của riêng mỗi người, nhằm tìm ra cho mình bản chất chân thực vẹn nguyên của tạo hóa. Cuộc đời một con người như một đồ thị hàm số, tung hoành lên xuống theo các ẩn số cao thấp ngắn dài. Giao điểm nông cạn hay thâm sâu, thì cuối cùng cũng đi ngược trở về gốc chân không ban đầu của thực tánh. Khổ đau không đáng lo sợ, quan trọng là ta nhận ra được gì từ chính những nỗi khổ niềm đau, và đứng lên chắp vá lại trái tim mình. Đừng lo sợ, đừng hoang mang, cứ ôm trái tim sáng trong mà đi vào cuộc đời với tâm hồn rỗng lặng, mắt thấm từ bi. 3 bước trên đường có thiện thần đưa chân dẫn lối. Người đồng lý tưởng, cảm ứng tất thành, giữa chốn nhân gian, người không cô độc. Mọi sự rồi lại qua, ta rồi sẽ yên bình trở lại. Không sao đâu, em rồi sẽ ổn thôi mà.
bình yên trong từng ý niệm. Đối diện và sống với thực tại quả thực là một việc làm không mấy đơn giản, không chút dễ dàng, nếu không nói đòi hỏi một nền tảng định tâm vững chắc, một sự kiên trì bền bỉ theo đuổi phương pháp thực tập chân chính để phát triển phẩm chất nội tâm mình. Do thiếu sự huân tập định tâm nên đa phần chúng ta có xu hướng sống ở hiện tại mà lạc giữa hiện tại. Nếu không bị kéo về quá khứ thì lại trôi lạc đến tương lai, ràng buộc trong những dự định hoặc những việc vặt vãnh của đời người, không gì khác ngoài tiền tài, sắc dục, danh vọng, ăn uống, ngủ nghỉ, giải trí, mua vui. Trong triệu triệu tư tưởng sinh khởi mỗi ngày, có bao nhiêu tư tưởng là bất thiện, bao nhiêu tư tưởng không cần thiết, và tư tưởng thiện chiếm số lượng ít ỏi bao nhiêu. Những tư tưởng sinh khởi trong tâm, dù do mình chủ động hay không chủ động tác ý, thì vẫn mang một dấu ấn riêng đậm nét của mỗi người. Mỗi tư tưởng lại mang về một dạng thức năng lượng tương đồng với một cảnh giới phù hợp tần số mà nó biểu hiện. Một tư tưởng tình thương cao thượng bao dung chắc chắn sẽ khiến bệ phóng và điểm tiếp nhận nguồn năng lượng đạt một trạng thái quân bình, an lạc và hạnh phúc. Trái lại, tư tưởng sân giận, tham lam, ích kỷ và ác tâm sẽ kiến tạo một luồng từ trường nóng bức, ngột ngạt và nặng nề bao quanh người phát ra và người tiếp nhận những tư tưởng đó. Người thương, đừng than trách số phận sao lại đặt lên vai ta quá nhiều khổ đau, khó khăn, chướng ngại. Suy cho cùng, khổ đau, khó khăn, chướng ngại, nghịch cảnh cũng như mũi tên do chính chúng ta bắn ra, du hành một vòng rồi quay ngược trở lại bắn trúng vào chính bản thân mình. Nếu thứ mình phát ra không phải là mũi tên mà là một bông hoa, thì cái quay trở lại nhất định là đóa hoa, chứ không thể là cung tên hay giáo mát. Bình yên không thể cầu xin, ban cho hay kiếm tìm ở một nơi nào khác. Bình yên bắt đầu trong từng tâm niệm nhỏ nhoi của mỗi con người. Kho tàng tuệ giác của Đức Phật đồ sộ to lớn. Nếu như không có đủ thời giờ để học và hành, thì chỉ cần ghi nhớ một điều duy nhất: giữ tâm ý trong sạch. Khi tâm ý trong sạch, ý niệm bình yên, lời nói và việc làm tự nhiên đoan chính. Bình an không xa, bình yên ở ngay đây, ngay hiện tại bây giờ. Bình yên trong từng ý niệm. Dừng lại chính là đạo đức. Thiên tai địch họa mang đến cho ta những nỗi sợ hãi, mất mát và khổ đau, nhưng cũng để lại cho ta những khoảng không thênh thang tự do dài vô tận. Người có thể mang đến những hạnh phúc ái ân, nhưng cũng để lại những vết thương đầy đoạn trường nghiệt ngã. Nếu đã trót mưu cầu hạnh phúc, thì cũng phải can đảm đón nhận những vết cấu cào của biển khổ nhân gian. Chỉ muốn hưởng trái ngọt hoa thơm, thì những đắng cay khổ sầu ai sẽ thay ta nhận lãnh đây? Lòng chỉ muốn đơn thuần hạnh phúc, nhưng tâm lại chối bỏ khổ đau. Thế chẳng phải mình đã quá tham lam vị kỷ sao? Một khi chấp nhận bước vào cuộc chơi, thì cũng hãy hiên ngang mà đối đầu với thử thách. Chấp nhận trôi nổi giữa chốn hồng trần, thì cũng bản lĩnh mà giẫm đạp lên những chướng ngại chông gai. Đời không cho ai cái gì tốt đẹp, vui vậy mà không để lại những tủi hờn, đau đớn. Muốn gót chân không lấm lem bùn đất, thì đừng cố chấp si mê mà bước vào vũng đời lầy lội tối tăm. Thích cảnh thanh tịnh an nhàn, thì tâm
đừng chạy theo thị phi nơi trần cảnh. Qua một đêm dài lạnh giá, ngày mới nắng lên lại tươi đẹp rạng ngời. Người càng kinh qua nhiều khổ lụy trần lao, trái tim từ quan bao dung ngày càng thêm rộng lớn. Cổ kinh Đức Thế Tôn diễn bày về cực lạc, nơi được cho là không khổ toàn vui, hạnh phúc an lành theo thời gian tĩnh tại. Người nghe kinh lại mang ra so đo với thế giới khổ lụy chốn hồng trần, nhưng có lẽ đã quên rằng cõi giới bên kia là cõi giới của tâm thức vô tánh vô tác, không mong cầu, không đến cũng chẳng đi, thuần thiện oai nghi và tràn đầy chánh niệm. Cư dân bên đó có chạy theo ái dục hồng trần, tâm họ có ác ý cố tình ganh đua, gây nhiều phiền lụy không? Người ta không có khổ đâu, vì tâm họ lúc nào cũng tràn ngập yêu thương chói sáng, không tham đắm giận hờn, lung lạc si mê. Men theo lời kinh để thử xem một ngày chúng sanh bên Tây Phương sống phúc lạc như thế nào, tự khắc chúng ta sẽ nhận chân đâu là ngọn nguồn của hạnh phúc. Sáng hứng hoa đi khắp mười phương dân cúng Phật, trưa về thọ thực thiền hành trong chánh niệm từ bi, chiều nghe thuyết giảng diệu pháp học kinh, tối đến lại chuyên cần nhiếp phục tâm mình vào định. Cả ngày sống trong giới định tuệ như thế, làm sao khổ đau có thể chen vào? Trong khi chúng sanh cõi ta bà, lòng chất nặng ưu tư, tâm không rong ruổi về tương lai, thì lại trôi dạt về những tiếc thương sầu đau của quá khứ. Tim người chật hẹp, thiếu sự hiểu biết bao dung, hành động khẩu ý thân tuôn trào trong dục vọng, tam độc dẫy đầy, lửa tình rực cháy, tự mình thiêu đốt, tự mình hủy hoại thân tâm. Lòng chưa nghĩ tưởng xả buông, lấy gì làm căn cơ để khép mình vào định tuệ. Cái gì cũng muốn có, nhưng duy nhất khổ đau thì lại tránh né, chẳng muốn đến với mình. Đạo lý này lấy đâu ra để thỏa mãn lòng người tham lam lạ lùng quái đản đây? Muốn hết khổ đau thì lòng đừng ôm quá nhiều mộng tưởng. Muốn giải thoát khỏi luân hồi thì lòng đừng chất chứa tham ái thiên thu. Thương nhưng không nắm không tìm, khổ nhưng không đè nén, không tìm cầu hay trốn chạy. Người làm khổ ta khó tha thứ được thì cũng phải cố tha thứ bao dung. Đối với chấp giữ trong cuộc đời, dầu khó buông được nhưng cũng phải buông tay mạnh mẽ. Dừng lại mọi sự mong cầu, đó chính là đạo đức. Mọi sự đến đi trong đời cơ hồ như mây bay trên núi, nước chảy bên đồi, lên xuống gập ghềnh, cuối cùng cũng xuôi về biển lớn. Nơi tâm thức này đã có sẵn đầy đủ trí tuệ từ bi. Hạnh phúc và tình thương vốn dĩ chưa bao giờ vắng mặt. Học buông bỏ bản ngã. Thế gian lẽ thường, người ta ngẩng cao đầu thì dễ, nhưng cúi đầu khiêm hạ thì khó. Người nói nhiều thì dễ, nhưng biết cách im lặng thì khó. Hứa hẹn nhiều thì dễ, nhưng làm được điều mình hứa mới khó. Nghi ngờ, nghĩ xấu cho người thì dễ, nhưng tin tưởng và nghĩ tốt cho người thật khó làm theo. Chúng ta thường thấy nhiều lỗi lầm của người, nhưng lại chẳng mấy khi thấy được lỗi của mình, dù có hiển hiện trước mắt. Những gì mình làm cho người mình nhớ rất rõ, nhưng lại hay quên báo đáp công ơn của người khác đã làm cho mình.
Thương quý người tốt đẹp đáng yêu không khó bằng thương được người còn nhiều lỗi lầm khiếm khuyết. Cúi đầu trước cường quyền ác đạo lại dễ hơn cúi đầu quy y theo bậc thánh nhân. Hưởng thụ và chạy theo dục lạc thế gian dễ hơn trì giới và sống giản đơn giữ mình theo phạm hạnh. Thọ giới thì dễ, trì giới mới khó. Chạy theo trần cảnh thì dễ, buông bỏ xả ly thật quá xa vời. Luân hồi vốn đang có sẵn, giải thoát thật khó làm. Tâm người ngã mạn ngút ngàn, người chỉ cần lạy một lạy, buông bỏ bản ngã thâm sâu. Trời bỗng cao hơn, đại địa lập tức mở ra, thênh thang rộng lối. Nếu muốn ngồi trên tòa sen thì trước tiên ta phải đứng được trong bùn nhơ nước động, làm được điều mà người khác ngại làm và chịu đựng được những điều mà người khác khó lòng chịu đựng được. Cúi đầu đảnh lễ Đức Thế Tôn với tất cả ngũ uẩn tương tức thâm sâu biểu hiện trong muôn trùng nhân duyên dị biệt. Cầu xin Ngài hãy cho mọi chúng sanh thấy được sự biểu hiện đẹp đẽ của Ngài có mặt trong họ và ở tại nơi con. Nam Mô Buddhaya. Đủ duyên ta lại tương phùng. Nếu người xưa không đi, ta cũng chẳng đến, thì hôm nay chắc cũng đã chẳng thể tương phùng. Nếu người thôi mong cầu, ta lại chẳng chờ đợi kiếm trông. Muôn sự chẳng phải đã dừng ngay khi vừa khởi điểm. Tương phùng hay ly biệt cũng tùy thuận vào sự vận hành lưu chuyển của nhân duyên. Thuận theo tự nhiên, đến đi chẳng tạo tác. Sống trong tướng vô hành, người rời xa ràng buộc. Người vẫn cố chấp thủ, lòng ôm một khối tình, giả như được bên cạnh người mình thương và tác thành với nhau cho đến điểm tận cùng của sinh mạng. Cuối cùng rồi thì sao? Tình yêu đó về đâu giữa muôn ngàn sinh diệt? Người chẳng thể quên, bản thân vẫn còn cất công lưu giữ. Bên cạnh nhau được bao lâu, mãi mãi là đến khi nào? Từng ngày ở nơi đây, nơi núi cao rừng thẳm, ngẩng đầu nhìn xuân qua, cúi đầu nghênh đông tới. Những đóa thu phong bao bận nở sớm vội tàn, vòng diệt sinh vẫn quay tròn đều đặn. 10 năm nhìn lại, mọi thứ cũng chẳng thể giống như lúc ban sơ. Hàng mi không còn xanh, đôi môi chẳng còn đỏ thắm. Ký ức về muôn sự cũng mài mòn theo năm tháng. Người vừa mới đi một đoạn hồng trần, tâm hồn đã nhàu đi vài đổi. Cách biệt bao năm, tìm về quê xưa chốn cũ, người và ta cũng chẳng thể như lúc ban đầu. Cách trở luân hồi chẳng hạn định, sinh tử phân chia, đoạn trường bể khổ cách ngăn, người đi kẻ ở. Thương một người cũng chẳng cần nhung nhớ, dằn vặt bình yên trong khắc khoải đợi chờ. Chỉ cần mỉm cười thật nhẹ, sống cho thật an, và tâm tư phẳng lặng với hiện tại bây giờ là đủ. Dù biểu hiện trong hình hài ngũ uẩn, tâm thế người vẫn có thể tự tại ung dung. Người tình lòng an, hiện tại thênh thang. Hơi thở thiền bên tách trà, lòng không xao động. Rồi chúng ta sẽ lại gặp nhau vào một ngày yên tĩnh, tháng bình an, năm xinh tươi, tại một nơi hạnh phúc và tình thương chưa vắng mặt bao giờ. Đủ duyên ta lại tương phùng. Yêu thương chân thật. Thật chẳng dễ dàng gì khi phải chấp nhận buông tay một người từng thương,
một người đã từng coi là tất cả. Vì sao khi yêu lại khổ, rời xa buông bỏ lại khiến ta đau lòng? Nếu phải chỉ ra đâu là ngọn nguồn của những hệ lụy khổ đau trong tình yêu, thì có thể chỉ là bản ngã trong ta đang ghì chặt không buông rời, nên mới khiến cho mình đau khổ. Lằn ranh giữa yêu thương và chấp thủ vốn dĩ nhạt nhòa. Yêu thương một người hay chỉ để thỏa mãn bản ngã của cá nhân dường như rất khó phân định. Vì tình yêu luôn trói chặt với sở hữu, dục ngã và mong cầu, nên khi yêu người, ta luôn muốn thể hiện dấu ấn cá nhân của mình trong cuộc tình đó. Thế nên luôn có một ranh giới chia cắt thực tại thành hai chiều tách biệt: mình, người mình yêu, hai ta và phần còn lại của thế giới. Vì tình yêu mang dấu ấn của bản ngã cá nhân, nên nó có nhu cầu phải cất lên tiếng nói để thể hiện sự tồn tại của mình đối với thế giới, như một kiểu đánh dấu chủ quyền nhằm phân lập tính sở hữu cá nhân và sự công nhận của thế giới đối với chủ quyền mà mình đã xác lập. Trong khi đó, tình thương, hay còn được gọi với những cái tên khác như tình yêu phổ quát, universal love, tình yêu bản thể, tình yêu đại đồng, tình yêu chân ngã, không có nhu cầu thể hiện sự tồn tại của nó thông qua ngôn ngữ hay đòi hỏi chủ quyền. Như ánh nắng mặt trời chiếu soi thế giới, không hạn định, không phân biệt và không có nhu cầu đền đáp lại hay mong cầu. Thương chỉ đơn thuần là thương, và tình thương ấy luôn tỏa chiếu sáng soi, nuôi dưỡng, nâng đỡ trong sự lặng im tĩnh tại. Thấm đẫm trong tình thương yêu phổ quát này, người ta sẽ chẳng bao giờ lo lắng ghen tuông vì sợ bị chiếm đoạt, chẳng bất an vì nỗi sợ hãi mất mát thay lòng. Cả chủ thể thương yêu và đối tượng được thương không còn hiện hữu trong sự đối đãi nhị nguyên như cách mà người thế gian yêu thương từ trước. Những bậc vĩ nhân như Đức Phật, Đấng Christ hay những bậc giác ngộ khác đều yêu thương thế gian này bằng tình thương như thế. Một tình yêu thương đơn thuần, sáng trong và vắng lặng, không mong cầu, không chấp thủ. Yêu trong lời nói, thương trong lặng im. Nói càng nhiều, tình thương yêu càng trở nên nông cạn và hời hợt. Ngồi yên và lắng nghe thôi, để cảm nhận tình yêu thương chân thật là gì. Có bao giờ bạn có những thắc mắc như thế này chưa? Vì đâu trời đất tồn tại lâu dài đến vậy? Là vì trời đất không tồn tại vì chính mình. Vì đâu ánh nắng mặt trời và không khí tồn tại lâu dài đến vậy? Là vì mặt trời và không khí trao hết mình cho muôn loài. Hiến dâng là cội nguồn của sự tồn tại trường cửu. Trong sự sống của ta có dấu ấn sự hiến dâng của vũ trụ. Thế nên, để đền đáp cuộc đời, ta cũng cần học cách hiến dâng và dám hiến dâng cho người, cho đời. Bao giờ dứt nợ người ơi? Bao giờ mới được thảnh thơi một ngày? Vui gì cây cuộc trả vây, một vòng khép kín đọa đầy nhân sinh. Đầu dây mối nhờ do mình, ai người dứt nợ, ngắm nhìn bao la. Khi ngày chưa khép lại, sống ai tin tưởng mình, chớ nên lừa dối họ, hãy thật thà phân minh. Khi bước đời chênh vênh, ai chìa tay giúp đỡ, đừng vội quên hãy nhớ, thuở cơ hàng xót xa. Kẻ hết lòng thương ta,
đừng cũ vong mới chuộng. Lợi danh rồi gió cuốn, tấm chân tình vĩnh miên. Biển sống đời ngửa nghiêng, về ngồi yên tĩnh lặng. Hết mưa rồi lại nắng, hận sầu thành an nhiên. Chớ buộc tràng chi thêm, giữa đường trần quán trọ. Sống giữa lòng mưa gió, để thấm đời biển dâu. Khi tháng ngày qua mau, đừng dệt nhiều giấc mộng. Ngưng thả mồi bắt bóng, cốt vẹn toàn hôm nay. Thế sự mãi vần xoay, bốn mùa thay sắc áo. Mộng trùng trùng mộng ảo, mời tỉnh thức đông đầy. Khi đời chưa khép lại, hãy sống đúng bây giờ. Đừng muộn màng sực tỉnh, lúc đời vào cơn mơ.